Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Khi làm bất cứ công việc gì, ai cũng rất cẩn thận để làm tốt việc của mình, để không phải xảy ra chuyện gì ngoài ý muốn. Tuy nhiên, đôi khi người tính không bằng trời tính. Dù bạn có cẩn thận thế nào, thì vẫn có những chuyện xảy ra đến bất ngờ khiến bạn cũng bất lực. Hãy cùng thế giới hôm nay khám phá những tai nạn hy hữu trong làm việc để cùng nhau tránh nhé. Cô gái ngồi cưa sách với một tư thế rất là chuyên nghiệp, nhưng nhìn đáng sợ quá. Đang ở trong nước để sửa hồ bơi, thanh niên cởi trần cầm dây điện, nhưng vô tình làm rơi ổ cắm xuống nước. May mắn mọi người thoát thân nhanh, không có lẽ năm sau là dỗ đâu. Cảm động cảnh tượng học sinh tổ chức sinh nhật cho cô giáo, nhưng màn bắn pháo của thanh niên có lẽ làm cô giáo cảm lạnh luôn. Được bạn chở đi ô tô, thanh niên tánh hay vọc đồ, dường như không biết công dụng của chiếc búa nên dùng thử. Và giờ thì hối hận không kịp. Một lần lỡ bước, anh chàng thợ sửa mái nhà đã tạo điều kiện cho chủ nhà làm luôn mái mới. Đem món và dùng dao cắt đồ ăn cho khách. Cô đầu bếp khiến vị khách thót tim vì làm rơi con dao. Được anh quản lý thị phạm cho cách làm việc được nhanh chóng, cô nhân viên bán hàng đã thực hành y chang, không sai một thao tác. Nhưng tổng thể nó vẫn cứ sai, đúng không các bạn? Tự mình hại mình chính là cụm từ dành cho tình huống làm việc của hai anh chàng thợ xây này. Khi một trong hai đã hành động rất dứt khoát, cậy bỏ thanh gỗ mà cả hai đang đứng. Thông minh, thật là thông minh. Người thông minh tới mức độ này sống không lâu đâu. Tham gia luyện tập cấp cứu chỉ vì người lính cứu hộ trượt chân, người đàn ông trong vai người bệnh suýt thì được cấp cứu thật sự. Chỉ vì tò mò không biết ai làm rơi bịch sữa, khiến cho anh chàng bị trượt chân té ngã và làm bể hết hai bịch sữa đang cầm trên tay. Người phụ nữ lao công thực hiện việc lau dọn của mình, nhưng cách bà ấy lau lạ lắm. Chơi máng trượt thường sẽ có thánh, nhưng mấy anh Ả Rập chơi tháo hết thánh khiến người chơi tức giận. Muốn hạ tấm ván xuống bằng cách sử dụng cân nặng của mình, người thợ xây đã bước lên và cố gắng đè nó xuống. Nhưng sự cố xảy ra khi người đàn ông bị trượt chân,
Thế là ông ấy đã có màn tiếp đắc rất gì và này nọ. Trong tình huống đang tập trung vào việc ghi lại hình ảnh của ca sĩ trên sân khấu, anh chàng quay camera bất ngờ bị hụt chân và rơi luôn xuống sân khấu. Chàng trai đi tập gym nhưng bất cẩn không kiểm tra máy móc, khiến cho anh từ tập gym thành tập lộn nhau. Thực hiện xong chảo đồ ăn, nhưng người đầu bếp lại không lường đến việc không thể mang nó lọt qua được cánh cửa và cái kết. Tính toán được hướng ngã của ngọn cây, nhưng người thợ cưa cây lại không tính được mình sẽ bị độ rung của cây làm ngã ra ngoài. Bạn nào có làm công việc này thì nhớ cẩn thận nhé. Đóng khung gỗ một cách rất dứt khoát và gọn gàng, nhưng đến khi làm việc, người đó mới té ngửa theo cả nghĩa đen và nghĩa bóng. Không biết ai đã phát minh ra cách giao hàng có 102 này. Thay vì khiêng vào nhà, họ quyết định nâng từ dưới xe thẳng lên lầu 1. Cả nhóm hì hục cùng nhau người đẩy kẻ kéo. Và cái kết là chiếc tủ lạnh chưa kịp đến tay người dùng đã phải trở về nơi sản xuất. Còn gì nữa đâu mà khóc với chồng, còn gì nữa đâu mà buồn với nhau. Đam mê đấu bò tót mà số phận lại đưa đẩy đi trang bò, lại còn gặp ngay con bò không phải dạng vừa, nên chỉ mới bị đàn ông ném dây vào cổ, nó đã phản ứng ngay lập tức. Cô gái làm cô dâu phụ, giúp cô dâu vén váy. Ai ngờ đâu, Tước luôn mạnh khăn che đầu cô dâu. Tại tiệm bán quần áo, cô gái mải mê bấm điện thoại mà không chú ý đến cái nắp cống đã bị mở ra dưới nền nhà. Cô gái cầm thau nước định đổ vào người bạn đang ngủ, nhưng không hiểu bằng cách nào cô lại có thể tự xử luôn. Muốn ném bao gạch qua bên kia để tiếp tục công việc xây tường của mình, anh chàng công nhân xây dựng nào biết mình phải xây lại toàn bộ bức tường. Không biết thợ nào đã làm cái này. Rồi cái ô nó chỉ che nắng cho đám cỏ, chứ người ngồi trên ghế thì sẽ vẫn cứ nắng. Ghim chui điện và khởi động máy đâu vào đấy. Hai anh chàng thợ cưa bắt đầu di chuyển đến cánh cửa để cưa ổ khóa. Nhưng cứ mỗi khi đến chỗ cần cưa thì cái máy lại tắt. Liệu đến bao giờ họ mới hoàn thành công việc của mình? Sao mày ngu thế hả? Tình huống tai nạn nào làm bạn cảm thấy khó tin nhất? Nếu đã trải qua trường hợp tương tự,
Bạn hãy chia sẻ câu chuyện của mình với mọi người trong phần bình luận. Xin chào và hẹn gặp lại!